Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một đầu chuyên dụng M2, đó chính là đầu Victor, model là KRM800. Đây chính là model M2 đầu tiên của hãng Victor, một cái đầu M2 rất là cổ. Lúc trước, trong clip nói về đầu Panasonic AU65H thì tôi đã nói về lịch sử phát triển của M2. Thì hôm nay tôi sẽ nói sơ lược lại thêm một lần nữa. Như chúng ta đã biết là vào năm 1982 thì Sony đã đưa ra định dạng Betacam. Betacam là một định dạng chuyên dụng. Đây chính là một cuốn băng Betacam tiêu biểu và chúng ta thấy là cái chữ Betacam mà nó không có chữ SB phía sau ha. Và đây chính là băng Betacam. Betacam là một định dạng của Sony dùng để phục vụ cho những cái máy quay chất lượng cao. Thì cũng vào năm 1982 thì RCA và Matsushita đã đưa ra định dạng M nhằm cạnh tranh lại với Betacam của Sony. Và cái đầu M tiêu biểu đó chính là đầu Panasonic model là AU300B. Thì tuy nhiên cái hệ M này nó không tốt bằng Betacam cho nên là M đã thua. Thì đến năm 1986 thì Sony lại đưa ra một cái định dạng mới, đó chính là Betacam SB. Betacam SB tốt hơn hẳn Betacam. Đây chúng ta thấy là Betacam SB nó có thêm chữ SB tức là hàng chuyên dụng, và băng Betacam SB này được sử dụng băng metan cho nên là cái băng thông có tín hiệu rất là tốt. Thì cũng vào năm 1986 thì Panasonic đã cải tiến cái M lên và đổi thành hệ M2 nhằm cạnh tranh lại với Betacam SB của Sony. Nếu Sony độc quyền về Betacam SB thì M2 được độc quyền bởi Panasonic và Victor GVC. Thì để tạo ra cái thị trường lớn thì là Panasonic và Victor đã mua lại những cái model và dán cái thương hiệu lẫn nhau. Chẳng hạn như cái đầu KRM800 này của Victor thì là Panasonic đã mua lại và gắn cái nhãn đó chính là Panasonic AU-X80. Thì tương tự Victor cũng mua lại hàng của Pana. Có thể nói là Victor mua lại cái model AU65H của Pana và gắn lại model là KRM840. Model KRM800 này là model M2 đầu tiên của hãng Victor. Nó chỉ có 2 trắc audio analog mà thôi. Thì sau này Victor đã cho ra cái model KRM820 thì nó có đến 4 trắc audio, bao gồm là 2 trắc analog và 2 trắc FM. Băng Betacam SB có hai loại, đó chính là loại to và loại nhỏ. Loại nhỏ thì thường sử dụng cho những cái máy quay phim cầm tay. Còn loại to thì thường sử dụng cho những cái chương trình mà có dựng chương trình gốc, cho nên là dung lượng nó sẽ cao hơn. Đây chính là băng Betacam SB. Thì tương tự thì M2 của Panasonic nó cũng có hai loại băng. Đây chính là băng M2. Đây tôi có hai loại nha, loại to và loại nhỏ. Cái loại nhỏ này thường sử dụng cho những cái máy quay phim và nó có dung lượng thường là 20 phút. Đây chính là băng nhỏ ha. Và đây là băng to. Băng to này thường sẽ có dung lượng là 30 phút, 60 phút hoặc là 90 phút. Băng nhỏ thì nó gọn rất là nhiều. Tuy nhiên cái dung lượng nó không cao ha. Đây chính là mặt dưới của cuốn băng. Và chúng ta thấy là cái vỏ của nó khá giống với lại băng VHS. Tuy nhiên hai cái loại vỏ này không thể nào thay thế cho nhau được. Về cơ bản thì băng to và băng nhỏ này nó có cái riêu xả giống như nhau, nhưng mà cái riêu cuốn thì nó sẽ nhỏ hơn ha. Đây, như vậy. Nó giống với lại VHS và VHSC và các bạn. Đây chính là băng VHS và đây là VHSC ha. Đối với là các hàng chuyên dụng thì là cái lẫy bảo vệ ghi băng thì thường nó sẽ là dạng công tắc. Như vậy là cho phép ghi, và nếu mà chúng ta muốn bảo vệ không muốn ghi đè lên thì chúng ta sẽ gạt công tắc qua đây ha. Thì nó sẽ có cái lỗ như vậy, thì trong dàn cơ sẽ có một công tắc dùng để đọc cái lỗ này. Như vậy. Và băng nhỏ cũng vậy. Về cơ bản thì là cái sợi băng M2 này nó cũng là sử dụng sợi metan giống như là băng Betacam SB. So về chất lượng thì M2 có chất lượng ngang ngửa với lại Betacam SB. Những đầu M2 khi mới mua về sử dụng thì dùng rất là tốt. Tuy nhiên sau một thời gian thì máy đổ bệnh và không sửa được, hoặc là cái chi phí sửa rất là đắt. Đó cũng chính là lý do mà vì sao những khách hàng sử dụng đầu M2 thì thường than phiền rất là nhiều. Đây chính là các nút vận hành băng cơ bản. Nút play, nút ghi băng, hai nút tua băng, nút stop
nút Eject. Đây chính là nút Run Edit. Nút Standby. Nút Standby này có tác dụng giống như là nút Ready của những cái đầu Panasonic. Đây chính là phím Reroll. Khi mà nhấn cái nút này thì là băng sẽ chạy ngược về phía trước một khoảng thời gian, đó chính là 5 giây. Đây chính là nút nhấn Start. Đây chính là núm Shuttle và Jog. Đây chính là khu vực dùng để dựng phim. Ở đây chúng ta thấy là có nút Assemble nè. Rồi Insert thì chúng ta sẽ có Insert Video, Insert Audio 1 và Insert Audio 2. Rồi ngoài ra sẽ có nút Auto Edit, rồi Review, Edit Stop. Và đây chính là các phím Entry In và Entry Out ha. Máy này có 2 track audio, đó chính là Audio 1 và Audio 2. Đây chính là 2 đồng hồ VU dùng để chỉ thị mức âm lượng. Đây chính là biến trở volume dùng để chỉnh âm lượng khi mà chúng ta ghi băng. Đây chính là VU dùng để chỉ thị mức video và mức tracking. Ở mode ghi băng chúng ta sẽ điều chỉnh biến trở này làm sao cho tín hiệu đồng bộ luôn ở cái vạch màu xanh này. Và khi ở chế độ phát lại thì chúng ta sẽ điều chỉnh tracking làm sao cho kim tracking lên cao nhất. Đây chính là jack cắm headphone và biến trở dùng để chỉnh âm lượng cho headphone. Đây chính là 2 jack micro dùng để lồng tiếng. Âm thanh audio của CH1 và CH2 của máy này có được trang bị tính năng là Dolby NR. Đây chính là 3 công tắc dùng để chọn chế độ limiter cho CH1, CH2. Và monitor ha, chúng ta có thể nghe là CH1, CH2 hoặc là mix. Đây có một vài cái công tắc dùng để thiết lập chế độ hoạt động của máy ha. Và đây chính là các dàn đèn LED dùng để chỉ thị trạng thái, chẳng hạn như đây chính là đèn LED auto off. Nếu có sự cố về băng thì là đèn này sẽ sáng lên và máy sẽ tự động off. Đây chính là đèn tép run. Khi băng chạy trong máy thì đèn này nó sẽ sáng và cái tốc độ chớp tắt của nó phụ thuộc vào tốc độ chạy băng. Đây chính là đèn báo time code. Đây chính là đèn báo Dolby NR. Và đây chính là đèn báo color framing. Đây chính là cửa nạp băng. Máy M2 này chạy được 2 loại băng to thì chúng ta sẽ cho như vậy. Chúng ta sẽ cho hết băng vào. Còn nếu như băng nhỏ thì chúng ta sẽ cho ở phía bên tay trái như vậy ha. Đây chính là các dàn LED 7 đoạn dùng để chỉ thị counter và thăm code, bao gồm là giờ, phút, giây và frame. Ẩn phía sau phần panel điều khiển đó chính là mạch điều khiển hệ thống. Và máy này có sử dụng rất nhiều vi điều khiển và đây có một số đèn LED dùng để chỉ thị trạng thái hoạt động của máy. Đây chính là một số những công tắc dùng để thiết lập chuyên sâu, chẳng hạn như là Composite Chroma là chúng ta sẽ để on, Dock chúng ta để on nè, rồi video NC, rồi video AGC, AGC nó sẽ tự động điều chỉnh mức video in, rồi Dolby NR ở đây để on, rồi color framing này tôi để là off. Và đây nó có 2 cái biến trở nữa, một biến trở là skew. Biến trở này chúng ta thấy là nó giống như là cái biến trở ở những cái đầu U-matic vậy. Và đây chính là biến trở dùng để chỉnh thời gian IC delay. Tùy vào thao tác sử dụng mà chúng ta có thể điều chỉnh cái góc nghiêng của panel điều khiển này. Đây chính là mặt sau của máy. Do đây chính là máy M2 cổ, ít chức năng cho nên chúng ta thấy là cái connector của nó cũng ít hơn là Betacam SB. Đặc biệt ở đây chúng ta thấy là nó có 2 cái quạt tản nhiệt rất là to. Máy đời cổ này chưa có chuẩn RS422 9 chân, cho nên là vẫn sử dụng cái connector 45 chân dành cho bàn điều khiển dựng phim. Đây chính là các jack video và audio in-out. Đây chính là cổng đốc pin dành cho component in và component out. M2 sử dụng phương pháp xử lý tín hiệu component giống như Betacam SB. Tuy nhiên đối với cái máy đời cũ này thì ngõ video in out thì nó không có component giống như Betacam SB ha. Nó chỉ có composite mà thôi. Đây chính là video in và video out. Đây là các ngõ dùng để cắm tín hiệu đồng bộ và TBC. Máy này không có TBC nội ha, mà chúng ta phải cắm TBC bên ngoài. Đây chính là cái jack ba lăng dùng để cắm audio, bao gồm là audio in và audio out.
Máy này chỉ có hai kênh analog âm thanh mà thôi ha. Đây chính là cổng ba lăng dùng để cắm audio monitor ngõ ra. Đây chính là hai jack cắm tham code in và out. Nhấn đầu M2 thường khá nặng, có cân nặng thì khoảng trên 40 kg, cho nên là chúng ta thấy là hai bên của nó sẽ có mỗi bên sẽ có hai cái quai sắt. Là đầu M2 rất là nặng cho nên là phải hai người khiêng ha. Mỗi người là sẽ là hai quai hai bên. Phần nắp trên của máy sẽ có hai cửa nhỏ. Trong đây có những cái công tắc ngầm dùng để thiết lập chế độ hoạt động của máy. Do máy này đời cổ cho nên sẽ không có menu và chúng ta sẽ chỉnh trực tiếp ở những cái công tắc như vậy. Đây chính là cửa sổ, chúng ta sẽ sử dụng cửa sổ này mở ra để lau từ. Máy này đã đi bảo trì hai lần ha. Một lần vào năm 2007 là thay pin roller, và năm 2011 là máy này đã thay từ rồi. Thay trống từ mới ha. Đây chính là toàn bộ bên trong của máy. Máy này nhìn cực kỳ phức tạp luôn các bạn. Nó có rất là nhiều card ha. Mặc dù máy đời cũ, ít chức năng nhưng mà rất là nhiều card. Và phần dàn cơ của M2 rất là to. Đây chính là phần bộ nguồn của máy, và máy này sử dụng nguồn xung trong máy vi tính. Bây giờ tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về cái hệ thống card điện tử của cái máy này. Đây chính là card dùng để ổn áp. Bộ nguồn xung chỉ ra vài điện áp cơ bản thôi. Còn cái mặt này nó sẽ tạo những cái điện áp thứ cấp và cấp trên những cái mặt xử lý tín hiệu ha. Và chúng ta thấy đây chính là cái mặt ổn áp analog. Có cấu trúc cực kỳ phức tạp luôn. Và đây có một cái cánh tản nhiệt rất là to ha. Và sau đây chính là những cái con sò dùng để ổn áp ha. Và ở đây có sử dụng đa phần là sử dụng nguồn tuyến tính, bao gồm là sử dụng con sò loại B nha, D, và có một con STR. Đây chính là cái cánh tản nhiệt cho những con sò ổn áp. Đây chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu playback y computer. Và tất cả những cái card này đều được bọc chống nhiễu ha. Đây chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu time code và tạo ra tín hiệu xung chuyển mạch cho trống từ. Trong đây chính là một cái hộp dùng để xử lý tín hiệu analog nữa. Đây chính là mạch dùng để khuếch đại ghi dành cho phần từ video. Thì đối với hệ thống M2 thì nó sẽ sử dụng 4 mép từ, bao gồm là 2 mép chói và 2 mép màu ha.
Thì chúng ta thấy nó có cấu trúc là 4 phần như vậy. Đây, 4 phần chúng ta thấy nó đối xứng như vậy. Còn cái phần bên trái này đó chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu mà xóa hình ha. Tín hiệu dao động xóa hình. Trong đây có sử dụng những cái khối dao động, sử dụng những con transistor như vậy. Còn khối ghi, khuếch đại ghi thì nó sẽ sử dụng những con transistor bằng sắt và có những cái cánh tản nhiệt, cánh bướm như vậy ha. Cái linh kiện của nó cũng khá là cổ. Đây chính là mạch dùng để khuếch đại tín hiệu audio output, xuất ra bên ngoài audio theo chuẩn ba lăng ha. Đây chính là mạch reel servo. Mạch này sẽ có tác dụng là điều khiển cái hệ thống reel cuốn băng. Chúng ta thấy là trên đây nó sử dụng IC toàn là IC họ 40 và IC dạng 74 ha. Và đây chính là những con sò dùng để lái động cơ. Mạch là dạng mạch kỹ thuật số nha các bạn. Mạch kỹ thuật số để đầu sử dụng IC số. Mạch có cấu trúc rất là phức tạp. Đây chính là mạch điều khiển servo dành cho motor cấp xăng. Thì để điều khiển cái motor cấp xăng thì họ phải sử dụng một cái tấm mạch to như vậy. Thì mạch này nó cũng sử dụng những con IC số luôn. Chúng ta thấy cấu trúc của nó khá giống với lại cấu trúc của những cái dạng máy tính đời cổ ha. IC xếp thành hàng như vậy. Đây chính là mạch điều khiển servo dành cho trống từ. Mạch điều khiển trống từ này cũng phức tạp không kém. Nó sử dụng những IC toàn là dạng để dãy như vậy ha, theo hàng, theo cột, giống với là những cái mạch của máy vi tính đời cũ vậy. Để điều khiển cái động cơ trống từ thì chúng ta thấy là nó không có đơn giản chút nào cả. Cái mạch này hư thì sửa rất là khó nha quý vị. Đây chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu video, phân tích tín hiệu video và decoder. Máy này có sử dụng cái cụm từ là modulator, demodulator, encoder và decoder giống như là Betacam SB vậy. Và mạch này sử dụng hoàn toàn linh kiện analog. Trong đây có sử dụng IC của Sony nè, rồi có thạch anh, rồi có cuộn cảm, rồi low pass filter vân vân, rất là nhiều. Và đặc biệt là cái máy này thì nó không có sơ đồ ha, sửa thì mò rất là khó. Các bạn thấy đối với những cái máy analog thì nó có rất nhiều biến trở như vậy. Và chúng ta tuyệt đối không được phép là chỉnh những cái biến trở lung tung, tại vì muốn chỉnh nó thì phải có cơ sở, phải có quy trình và phải có máy đo cực kỳ chính xác chúng ta mới có thể chỉnh được. Còn nếu mà chúng ta cứ chỉnh lung tung như vậy thì có khả năng là phải vứt bỏ cả máy. Đây chính là mạch dùng để xử lý modulator. Mạch này có tác dụng khi ghi ha. Nó có cấu trúc cũng 4 phần nè, gồm có 2 tín hiệu chó và 2 tín hiệu màu. Và trên cái tấm mạch như vậy chúng ta thấy đơn giản, nhưng mà nó có đến khoảng hơn 40 cái biến trở như vậy các bạn. Tức là khoảng có hơn 40 cái hạng mục để chỉnh. Và để chỉnh định cái máy này thì không dễ chút nào.
Đây chính là mạch demodulator. Cái cụm từ demodulator này cũng dùng trong Betacam SB ha. Máy có sử dụng IC của Sony CXL1104. Mạch hoàn toàn là analog, không có sự can thiệp của kỹ thuật số. Đây chính là cái mạch encoder ha. Trong đây cũng có rất nhiều biến trở dùng để chỉnh định thông số nè. Cực kỳ phức tạp luôn. Chúng ta thấy là đối với những cái máy đời đầu như vậy thì họ thiết kế rất là công phu. Họ đầu tư chất xám rất là nhiều. Đây chính là mạch khuếch đại đầu từ của phần audio. Và chúng ta thấy là phần khuếch đại đầu từ này có sử dụng hai con phét vi-sai như vậy. Thì cái cấu trúc mạch vi-sai sử dụng trong khuếch đại đầu từ chúng ta thấy thường sử dụng trong những cái đầu cassette đời cao ha, dạng 2E, chẳng hạn như đầu Rangon hoặc là đầu Nakamichi. Đây có sử dụng những cái tụ audio và hai con IC dùng để khuếch đại tín hiệu đầu từ nè. Đây chỉ là phần hộp băng của máy. Trên hộp băng này sẽ có một cái motor dùng để kéo băng ra vào. Và dàn cơ này sử dụng hai loại băng, băng to, băng nhỏ. Nếu băng to chúng ta sẽ cho vào đây, còn nếu băng nhỏ chúng ta sẽ cho vào bên tay trái ha. Và ở đây nó sẽ có một cái đường dẫn dùng để lừa con băng vào. Đây chúng ta thấy trên băng này cũng sẽ có một cái rãnh ha, và cái rãnh này sẽ trượt trên cái G như vậy ha. Đây. Đây chính là phần dàn cơ của máy M2 và chúng ta thấy là cấu trúc của nó cũng tương tự giống như cấu trúc của máy Panasonic AU65H. Điểm chung của những cái máy M2 đó chính là sử dụng đến 3 reel. Đối với máy Betacam SB để đọc được hai loại băng thì nó sẽ sử dụng 2 reel chạy ra chạy vào. Còn đối với máy M2 thì nó sẽ sử dụng 3 reel như vậy. Ở máy Panasonic AU65H thì là sẽ có 2 reel chính. Còn cái reel nhỏ này sẽ có cái hệ thống bánh răng ăn khớp từ cái reel bên phải này và sẽ có một cái motor dùng để nâng hạ cái reel này phụ thuộc vào cái loại băng. Còn đối với máy Victor này thì nó sẽ sử dụng 3 motor riêng biệt cho 3 reel. Hai reel này đó chính là motor to và cái reel giữa này sẽ sử dụng motor nhỏ ha. Khi chúng ta cho băng nhỏ vào thì băng nhỏ nó sử dụng hai cái lỗ này, lỗ to và lỗ nhỏ. Cho nên khi chúng ta cho vào thì là nó sẽ cho vào hai cái lỗ như vậy ha. Còn cái reel này nó sẽ không có tác dụng gì cả, mà chính hai cái motor này nó sẽ kéo hai reel. Còn khi mà chúng ta cho băng to vào thì cái băng to này nó sẽ sử dụng hai cái lỗ reel ở bên ngoài như vậy. Khi cho băng to thì cái reel nhỏ này sẽ không hoạt động ha, nó sẽ thụt xuống như vậy ha. Tại vì cái băng to nó sẽ đẩy như vậy, nó đẩy xuống, có cái chốt như vậy nè các bạn. Đấy. Và đây chính là hệ thống cái rò le phanh băng. Cái rò le này sẽ có tác dụng là nó sẽ phanh những cái reel này, giúp cho băng không bị rối mà khi chúng ta bấm stop ha. Đường dẫn băng M2 thì khá là cầu kỳ. Nó sẽ gồm một cái vòng to như vậy để lock-in theo kiểu như beta. Và nó sẽ có hai cái tay căng băng như vậy. Hai cái tay căng băng này khi chúng ta cho vào thì nó sẽ đưa lên vị trí này, sau đó băng mới được lock-in. Ngoài ra ở đây nó còn có một cái càng dẫn băng nữa và cái càng để ở phía trên. Khi băng lock-in thì cái càng này sẽ đưa xuống và móc băng qua vị trí này. Hai càng đưa băng và kiểm tra lực cân băng này nó sẽ được điều khiển bằng một cái motor riêng biệt phía dưới. Và đây chính là hai con sensor từ dùng để phát hiện lực cân băng.
Ở dưới đây có một motor, một bu lim, một bánh răng dùng để kéo cái vòng loading này xoay. Đây chính là rờ le dùng để ép pin roller vào trục cấp stăng. Đây chính là trục cấp stăng. Hệ thống M2 nó sẽ có một con sensor dùng để phát hiện được tốc độ của băng. Đó chính là con sensor này. Nó được gắn liền với lại cái pin roller. Khi pin roller này xoay thì nó sẽ có một con sensor nó đọc được cái tốc độ thông qua những cái vạch trên đây ha. Đó chính là một con sensor cảm biến cái tốc độ chạy của băng ha. Ở đây có một cái con sensor hồng ngoại ha, bao gồm một con dùng để phát hồng ngoại và một con để thu hồng ngoại ha. Và cái cặp sensor này dùng để phát hiện ra cái băng bị trùng. Nếu như cái hệ thống servo có vấn đề, băng bị trùng ha, reel nó không quay thì băng sẽ bị đùng ở chỗ cấp stăng này, và như vậy thì nó sẽ che tia sáng và cái máy sẽ báo lỗi và ngưng hoạt động. Đây chính là phần trống từ. Vì hệ thống xử lý của M2 cái tín hiệu của nó khá giống với lại Betacam SB, cho nên là nó sẽ có 6 mép từ cơ bản, bao gồm là một cặp Y, một cặp C và một cặp mép từ để xóa hình thực hiện chức năng edit. Đối với máy M2 thì nó xử lý tín hiệu dạng component, cho nên chúng ta thấy là nó sẽ có một cặp IC riêng biệt nè. Đây cũng vậy. Đây chính là cái rờ le dùng để lau từ. Đây chính là đầu từ dùng để xóa toàn bộ tín hiệu trên băng. Đây chính là khu vực đầu từ audio, và nhược điểm lớn nhất của những cái máy M2 đó chính là cái đầu từ audio này nó được ẩn ở phía sau, cho nên là chúng ta rất là khó lau đầu từ. Đây chính là phía dưới của máy. Chúng ta thấy phần bên phải này đó chính là tấm mặt molder dùng để cắm những cái card phía trên. Đây chính là phần bộ nguồn. Máy này sử dụng nguồn giống như nguồn xung trong máy vi tính vậy. Ở đây có một sợi cáp dùng cho bàn điều khiển remote 45 chân ha. Phía bên trái này đó chính là cái hộp dùng để khuếch đại tín hiệu từ cái mép từ video. Tấm mạch to này đó chính là tấm mạch dùng để điều khiển cái hoạt động của dàn cơ. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Loại dàn cơ này được đúc bằng nhôm rất chắc chắn. Và loại dàn cơ này được thiết kế cùng thời kỳ với dàn cơ của máy SVS BR S811, cho nên chúng ta thấy là nó có một vài điểm là khá giống nhau. Loại dàn cơ của máy M2 của Victor này có sử dụng 7 motor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Đây chính là motor cấp stăng. Và đây chính là motor room. Đây là motor dùng để điều khiển hai càng căng băng. Và đây chính là motor dùng để điều khiển cái vòng loading. Đây chính là 3 motor reel. Đây chính là motor reel dành cho cuộn xả. Đây chính là motor reel dùng để cuốn băng dành cho băng to. Và đây chính là motor cuốn băng dành cho băng nhỏ.
Bây giờ tôi sẽ cho thử một cuốn băng này vào, cuốn băng to ha. Cuốn băng này đã có chương trình rồi. Bây giờ tôi bấm nút play. Hình ảnh cũng rất là tốt các bạn. Cái băng này là chủ trước đã có ghi chương trình rồi ha. Chúng ta thấy là hình ảnh của nó rất là tốt, giống như Betacam SB vậy. Trong hộp băng này sẽ có đèn và gương, chúng ta có thể quan sát được băng chạy bên trong. Bây giờ tôi sẽ bấm nút eject để lấy băng ra. Bây giờ tôi sẽ cho cái băng nhỏ vào. Cái băng nhỏ này thì tôi đã ghi bằng chính máy này ha. Để cho băng nhỏ chúng ta sẽ cho ở phía bên trái. Bây giờ tôi sẽ bấm nút play. Chúng ta thấy là cái máy này ghi băng cũng rất là tốt các bạn. Hình ảnh của nó giống như Betacam SB vậy. Tiếng cũng rất là tốt, mặc dù đây chỉ là tiếng analog mà thôi, nhưng mà cái đáp ứng tần số nó chúng ta thấy là khá là chi tiết. Giờ tôi thử chức năng shuttle và jog ha. Bây giờ tôi bấm nút search nè. Cái bấm nút search thì hình ảnh sẽ đứng yên ha. Bây giờ chính là tua nhanh. Bây giờ tôi bấm nút play trở lại nè. Máy này không có TBC cho nên là chúng ta thấy chất lượng hình ảnh của nó không bằng con Bana AU65H.
Bây giờ tôi sẽ bấm nút eject để lấy băng ra. Vậy năm nay tôi đã giới thiệu với các bạn đồ M2 Victor KRM800. Đây là một đầu M2 có thể nói là đầu tiên của hãng Victor. Tuy là đầu này không có TBC nhưng mà hình ảnh của nó rất là tốt. Là một trong những cái đầu mà rất là vintage. Thì tôi có khoảng hơn mười mấy M2. Nếu có thời gian thì tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm những cái máy M2 khác chất lượng hơn, cũng như là một số những cái định dạng video khác đẳng cấp hơn mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.